thôi. Qui sait faire une échographie parmi vous? Une échographie générale. Trong số tất cả chúng ta ở đây thì có những ai đã làm siêu âm echo Général. siêu âm thoải mái, em cứ dùng đi. Tout le monde. Tất cả mọi người cũng đã biết làm siêu âm rồi. Qui sait faire l'échographie transfrontalière? Ai thì biết làm siêu âm qua thóp? Anh rút Không. Pas beaucoup. Không nhiều lắm. L'échographie transfrontalière, c'est très facile. Ông nói là siêu âm qua thóp thì rất là dễ. Cette fois, c'est vrai. Posez la sonde sur la fontanelle et vous regardez. C'est tout. Đặt cái đầu giò lên phía trên cái thóp như thế thôi, rất dễ dàng. Donc chez l'enfant, les os de la voûte, ils ne sont pas encore soudés, jusque vers l'âge de 18 mois. Ça dépend des enfants, mais entre 1 an et 18 mois, on peut faire l'échographie transfrontalière. Ông nói là thóp của trẻ con thì nó chưa liền, từ dưới 18 tháng, từ 1 tuổi đến 18 tháng thì nó chưa liền, nên chúng ta có thể tận dụng cái cửa sổ đấy để làm siêu âm qua thóp. La grande fontanelle, elle est ici. Cái thóp trước là cái vị trí của tên chỉ đây. Chez le nouveau-né, parfois la fontanelle elle est petite parce que les os de la voûte ils se chevauchent pendant les 2 premiers jours. C'est normal si les os se chevauchent, c'est pas pathologique. On peut. Đối với những cái trẻ nhỏ mới sinh ấy, thì cái thóp này lại nhỏ, bởi vì là khi mà xuyên qua cái đường dưới của mẹ thì các cái xương nó sẽ chồng lên nhau, chồng khớp lên nhau, nên trong 1-2 ngày đầu nó có thể là cái thóp nó rất là nhỏ, thì cũng chỉ là sinh lý bình thường thôi. Après, quand l'enfant grandit, la fontanelle elle se ferme progressivement et on voit moins bien sur les côtés. On verra bien mieux de la tête, mais on verra moins bien sur les côtés. Khi mà trẻ lớn ấy, thì cái thóp nó thu nhỏ dần lại và sẽ hạn chế đánh giá, đặc biệt là hai bên của cái thóp. Donc, pour faire une échographie transfrontalière, il faut une sonde comme ça, à bout carré. Il ne faut pas prendre une barrette ou une sonde comme ça. Để làm được cái siêu âm qua thóp thì thường là chúng ta sẽ sử dụng cái đầu giò hình vuông nhỏ thôi, chứ không sử dụng cái đầu giò rộng. Il faut prendre une sonde, ça dépend l'âge de l'enfant, mais 5 MHz, c'est pas mal en général. On prend une sonde entre 3,5 MHz et 7,5 MHz. Souvent avec 5 MHz, on voit un peu toute la tête. Đầu giò thì tớ sử dụng đầu giò từ 3,5 đến 7,5 MHz. Voilà, on prend une sonde comme ça. Chúng ta sử dụng đầu giò này. D'habitude, il n'y a pas de préparation à faire. Là, c'est un enfant qui a beaucoup de cheveux. Au Cambodge, ils ont rasé un peu la tête. Normalement, c'est pas la peine de raser. Thông thường thì chúng ta không cần gì chuẩn bị gì đặc biệt đứa trẻ trước khi làm. Chỉ những trường hợp đứa bé nó quá nhiều tóc thì có thể cạo bớt đi để có thể đặt đầu giò và nhìn rõ hơn. Dans les enfants, ça bouge un petit peu, donc il faut parfois lui tenir un peu la tête pour pas que. Khi mà đứa trẻ nó khóc, nó giãy giụa thì có thể là giữ hai bên má của nó để nó cố định hơn. Donc on palpe la grande fontanelle, on sent le trou, on pose la sonde sur le trou, et après on bouge plus, on fait pas comme ça, on fait pas comme ça. On pose la sonde et puis après on l'incline de droite à gauche, et on fait des coupes coronales d'avant en arrière. Khi chúng ta tìm được cái thóp trước là một cái lỗ thì ta đặt đầu giò vào cái vị trí đấy và sẽ không di chuyển cái đầu giò đấy ra phía trước phía sau hoặc sang hai bên, mà ta đặt nguyên vị trí đầu giò như vậy và chỉ chuyển động cái cổ tay sang hai phía như cái giải quạt ấy, giống như chúng ta làm siêu âm thông thường thôi. Alors voilà une échographie transfrontalière normale, des coupes coronales d'avant en arrière. Đây là siêu âm qua thóp cúp cắt coronal từ trước ra sau. Donc l'os est hyperéchogène, là c'est les orbites, l'os frontal. Cái phần mà nó tăng âm ở phía dưới này là cái phần xương sọ, phần ổ mắt. Donc là on a les lobes frontaux, la scissure interhémisphérique. Đây là cái vùng thùy trán và cái rãnh liên bán cầu.
Alors, la substance blanche est souvent un peu hyperécogène chez le nouveau-né, c'est pas pathologique si c'est modéré, si c'est discret. Cái chất trắng ở trẻ nhũ nhi thì thường là nó sẽ hơi tăng âm một chút, và cái này cũng là bình thường sinh lý trong cái tuổi thôi. Donc on recule un peu, là on voit les cordes frontales et ventricules latéraux. Ta di chuyển đầu giò ra phía sau một chút thì có bắt đầu nhìn thấy được hai cái sừng trán của não thất bên hai bên. On recule un peu, là il y a un kyste du septum lucidum, c'est normal chez l'enfant. Đầu giò di chuyển dịch ra phía sau thì có thể thấy được một cái nang nhỏ, đây là cái nang vách trong suốt, và đây cũng chỉ là cái variant giải phẫu bình thường của trẻ nhỏ thôi, không phải bệnh lý. En anténatal, il faut voir le kyste du septum lucidum. S'il n'y a pas de kyste du septum lucidum, on peut avoir une malformation, une agénésie du septum par exemple. Đặc biệt là khi siêu thai mà không quan sát thấy cái nang vách trong suốt này thì phải nghi ngờ một cái dị tật bẩm sinh bất sản cái vách trong suốt. Alors là, on devine le corps calleux, il est hypoécogène, il est très fin, là on le voit un petit peu. Hypoécogène. Cái não thất bên ở đây nó rất là mảnh và nó giảm âm. C'est le corps calleux. Oui. Cái thể trai thì nó rất là mảnh và nó giảm âm. Hypoécogène. Giảm âm. On voit les vallées sylviennes. Và hai bên này là hai cái rãnh sylvienne. C'est la région du polygone de Willis. Si on fait du Doppler, on verra très bien les vaisseaux du polygone de Willis. Cái vị trí này là cái vị trí đa giác Willis. Và khi chúng ta cho Doppler màu vào thì chúng ta sẽ nhìn rõ được cái mạch máu ở vùng này. On a les noyaux codés. Hai cái phần giảm âm này là cái đầu của nhẫn đuôi. Thalamus, par ici. Đồi thị, đối xứng hai bên. Donc là, on commence à voir le tour. Là, c'est la région de la selle turcique, par ici, à peu près. Đây là cái vùng hố yên. Là, on commence à voir le tronc cérébral. Dịch chuyển ra sau một chút nữa thì bắt đầu thấy được cái thân não. Le tronc cérébral, il est hypoécogène. Thân não thì cũng giảm âm. Le cervelet, il est hyperécogène. Ngược lại thì cái phần tiểu não thì là tăng âm. Donc là, on a les ventricules latéraux, le troisième ventricule. Ở cái lát cắt này thấy được hai cái sừng trán của não thất bên hai bên và não thất ba ở chính giữa, đường giữa đây. Ça, c'est le plexus choroïde. Cái tăng âm ở trong vị trí này là cái đám rối mạch mạc. Après, dans les corps ventriculaires plus en arrière, le plexus choroïde, ils sont très gros, c'est normal. Dịch đầu giò ra phía sau nữa thì sẽ thấy được cái thân não thất bên hai bên, và cái đám rối mạch mạc ở đây sẽ to lên và tăng âm. On a souvent une petite asymétrie des ventricules, parfois on en voit un peu mieux que l'autre, c'est pas grave. Khi mà thấy có cái bất xứng não thất bên hai bên như thế này thì cũng không phải là bất thường gì cả. Donc là, on a la limite entre la fosse postérieure, la chute tentoriale, les lobes temporaux, les lobes occipitaux. Đánh giá siêu qua thóp thì rất là hạn chế ở cái vùng hố sau, và ngay phía trên một cái lều tiểu não hai bên đây là cái thùy thái dương giảm âm này. Donc là, c'est une coupe coronale qui passe au-dessus des ventricules, comme ça, on voit les centres semi-ovales. Khi đầu giò trách lên phía trên ra phía sau thì sẽ đi lên được cái phần trung tâm bắn bầu dục hai bên. Cái chất trắng ở vùng này nó sẽ tăng âm. Les sillons, ils vont jusqu'au contact de l'os. Các cái rãnh cuộn này thì nó sẽ tiến sát ra tiệm cận với xương sọ. Donc là, c'est pareil, hein, les orbites, les lobes frontaux. Tương tự hình ảnh này là hai cái hố mắt, ổ mắt và thùy trán hai bên. Les cordes frontales et ventricules latéraux. Hai cái sừng trán của não thất bên hai bên. Le corps calleux, il est très fin chez le nouveau-né, il est hypoécogène. Não thất thể trai ở trẻ nhũ nhi, trẻ mới sinh thì rất là mảnh và nó có giảm âm. Le corps calleux, là, le kyste du septum, c'est normal. Đây là gối thể trai và đây là nang vách trong suốt là bình thường. Les vallées sylviennes, les lobes temporaux. Cái rãnh sylvien và thùy thái dương. Ça, c'est une coupe sagittale qui passe par le milieu de la tête. L'avant est ici, l'arrière est ici. Đây là cúc cắt sagittal đi qua đường giữa. Đây là phía trước và đây là phía sau. Đây là phía trước, đây là phía sau. Donc le corps calleux, il est hypoécogène entre les deux bandes blanches. Là, c'est le corps calleux. Cái thể trai thì nó rất là mảnh và giảm âm nằm ở giữa hai cái bờ tăng âm này. Cái phần ở giữa này là thể trai. Le troisième ventricule. Đây là não thất ba. Le tronc cérébral hypoécogène, le cervelet hyperécogène. Cái thân não thì nó giảm âm đây, còn đây là tiểu não tăng âm. Donc ça, c'est une coupe sagittale qui passe un peu sur le côté par le ventricule latéral.
Đây là khúc cắt sagittal cạnh giữa đi qua thân của não thất bên. On a le plexus choroïde dans le ventricule latéral. Đây là đám rốn mạch mạc nằm ở trong thân của não thất bên. Le plexus choroïde, il est collé au thalamus. Là, il y a le thalamus. Le plexus choroïde est au contact du thalamus. Il ne va pas dans la corne occipitale. Cái đồ thị thì nằm ngay ở phía trước của cái đám rốn mạch mạc này. Les ventricules latéraux, ils n'ont pas de paroi. On ne voit pas la paroi. Là, ce sont des artefacts. Là, il n'y a pas de paroi. C'est normal de ne pas avoir de paroi. Não thất bên thì sẽ không có cái thành. Phía này chỉ là cái nhiễu ảnh nó tạo thành cái thành tăng âm, nhưng thực ra là não thất bên thì sẽ không thấy có thành. Plus en dehors, on a les sillons de la région temporale, occipitale. Đi ra phía ngoài nữa thì là thấy được các cái rãnh cuộn ở vùng thùy thái dương và thùy trầm. On peut faire du Doppler aussi. Chúng ta có thể làm Doppler màu. Donc là, on voit les artères corticales, les artères, les veines. On voit le sinus sagittal ici. Đây là những cái mạch máu, động mạch và tĩnh mạch của màng não, và đây là cái xoang tĩnh mạch dọc trên. Les espaces sous-arachnoïdiens, la scissure interhémisphérique sont souvent un peu larges chez le bébé. Cái khoang dưới nhện màu đen giảm thể trọng đây vì chứa dịch não tủy, và cái rãnh liên bán cầu đây cũng có dịch não tủy đây, thì cái này nó hơi rộng một chút ở trẻ nhỏ thì cũng là bình thường thôi. C'est une coupe sagittale, donc les artères cérébrales antérieures. Là, on a les veines profondes, le sinus droit. Đây là siêu Doppler trên cúc cắt sagittal. Đây là động mạch não trước. Đây là tĩnh mạch sâu, và đây là cái trong thẳng. Faire du Doppler énergie. On voit plein de vaisseaux dans la tête du bébé. Chúng ta có thể dùng Doppler năng lượng, thấy được rất là nhiều mạch máu ở trong sọ, trong não của trẻ mới sinh, trẻ nhỏ. Le cerveau, la vascularisation du cerveau, elle est différente chez le bébé puis chez l'adulte. Mạch máu não thì ở trẻ nhỏ thì rất là khác so với trẻ lớn và người lớn. Les régions périventriculaires et noyau gris sont plus vascularisées que chez l'adulte. Cái vùng quanh não thất này là cái vùng nhân xám trung ương, nên là được cấp máu rất là nhiều, tưới máu rất nhiều hơn so với người lớn. Je vous rappelle que chez l'embryon, les neurones sont fabriqués dans la paroi des ventricules, la matrice germinative, ensuite ils partent vers le cortex. Vì là chúng ta phải nói về cái phần phát triển thần kinh của trẻ nhỏ, là sơ khai ban đầu là những cái chất nền thần kinh và các cái tế bào thần kinh nó xuất phát từ cái thành của não thất bên này và di trú ra phía vỏ, ra phía ngoài này. Chính vì thế làm sao khi mà có cái sự bất thường trong quá trình di trú đấy thì cái tế bào thần kinh hay là cái chất xám ấy nó có thể dừng ở bất kể vị trí nào trên đường đi, và nó tạo ra cái hình ảnh là lạc chỗ chất xám. Là, non, j'ai pas hétérotopie. C'est normal de bien voir les vaisseaux des noyaux gris centraux, les artères lenticuleuses striées comme ça chez le nouveau-né, c'est normal. Cái vùng nhân xám trung ương này có rất nhiều cái động mạch tia. Động mạch khía là gì? Trier, c'est l'artère trier. Les artères lenticuleuses striées. Động mạch bèo vân. Cái vùng cấp máu cho cái vùng nhân xám trung ương này là động mạch bèo vân. C'est une coupe sagittale qui montre le sinus sagittal. On voit qu'il n'y a pas de thrombophlébite. Cái Doppler màu qua cái xoang tĩnh mạch dọc trên này thấy là tưới máu đều, không thấy có hình ảnh huyết khối. Là, les espaces sous-arachnoïdiens sont un peu larges, mais c'est pas pathologique. Il n'y a pas d'hématome sous-dural parce qu'on voit des veines qui traversent le liquide. Cái khoang dưới nhện ở trẻ nhỏ thì nó hơi rộng, nhưng mà cũng chỉ là sinh lý bình thường thôi, và không thấy có hình ảnh máu tụ dưới màng cứng, bởi vì chúng ta vẫn thấy những cái mạch máu nó đi sát ra đến tận ngoài và đi xuyên qua như này, chúng ta là không có hình ảnh của máu tụ dưới màng cứng. On voit les veines de la fosse postérieure, le sinus sagittal, le début des sinus latéraux, le sinus droit. Cái Doppler đặt ở cái vị trí hố sau này thì thấy được cái hội lưu của tĩnh mạch xoang tĩnh mạch trên này, xoang thẳng và xoang bên, xoang ngang. Sinus latéral sur le côté. Xoang bên ở phía ngoài. Alors, en écho-Doppler, on peut mesurer un index de résistance. L'index de résistance, soit index de Pourcelot.
Trên siêu Doppler chúng ta có thể tính được cái chỉ số trở kháng của động mạch não. On mesure la hauteur du pic en systole et la hauteur du pic en diastole. Et on divise les deux. Chúng ta đo đỉnh của tâm thu và đỉnh của tâm trương, và lấy cái tỷ số này thì ta sẽ được cái chỉ số trở kháng RI này. Donc la normale, c'est autour de 0,6 à 0,7 chez le nouveau-né. Chỉ số RI bình thường ở trẻ mới sinh là đủ tháng là từ 0,6 đến 0,7. S'il est APC, c'est mauvais signe, c'est un signe de souffrance cérébrale. Chỉ số trở kháng này dưới 0,5 thì có cái tình trạng thiếu oxy. Chez les bébés qui ont un canal artériel perméable entre l'aorte et l'artère pulmonaire, on a une augmentation de l'index de résistance. Khi mà cái bệnh nhi mà nó có cái ống động mạch còn thông ấy thì cái chỉ số trở kháng này nó sẽ tăng lên. Donc en général, on le mesure sur l'artère cérébrale antérieure, juste devant le corps calleux. Chúng ta đo cái chỉ số trở kháng ở động mạch não trước, ngay ở phía trước của cái gối thể trai đây. Alors, il ne faut pas trop appuyer avec la sonde, sinon on va augmenter la pression intracrânienne et ça va modifier le tracé Doppler. Và chú ý là khi làm siêu âm thì chúng ta không nên ấn cái đầu giò quá mạnh, bởi vì khi ấn đầu giò quá mạnh đấy thì nó tạo ra cái áp lực lên sọ não và có thể gây biến đổi cái phổ và biến đổi cái chỉ số trở kháng đấy. Donc là, si on n'appuie pas, on a ce genre de tracé, on voit bien le flux en systole, on le voit bien en diastole. Khi mà chúng ta không ấn đầu giò thì chúng ta thấy được cái hình ảnh rất là đẹp, đỉnh tâm thu, đỉnh tâm trương. Et si on appuie un peu fort, si on se repose sur la sonde, on voit disparaître le composant diastolique et après l'index de résistance il est flou. Khi mà chúng ta ấn đầu giò quá mạnh thì cái hình dạng của cái phổ nó bị biến đổi, và đặc biệt là cái đỉnh tâm trương này nó thấp xuống hoặc là biến mất, thì lúc đó cái chỉ số RI nó cũng sẽ bị thay đổi, không đúng nữa. Alors les variantes de la normale, on a vu les kystes du septum. Những cái biến đổi về giải phẫu thì trước cái lúc nãy chúng ta đã xem là cái nang vách trong suốt. On a les kystes des plexus choroïdes. Cái nang của cái đám rối mạch mạc. Tellement c'est une variante de la normale. Đây chỉ là cái biến đổi giải phẫu thôi chứ không phải là bất thường gì. En anténatal aussi. Trong thời kỳ trước sinh cũng vậy thôi. Très rarement, c'est associé à des anomalies chromosomiques, des trisomies 13, trisomies 18. Rất là hiếm khi những cái bất thường này liên quan đến những cái hội chứng như là Down hoặc là 3 như bất kể 18. Presque toujours, c'est une variante de la normale. Donc, il ne faut pas inquiéter les parents, il faut dire c'est normal. Khi mà chúng ta thấy những cái hình ảnh như này thì chúng ta cũng không quá lo lắng và cũng không cần phải xin lê gì cho bố mẹ bệnh nhân để gây sự lo lắng cho bệnh nhân. Après, donc parfois les espaces sous-arachnoïdiens ils sont un peu trop larges. Đôi khi những cái khoang dưới nhện nó rộng ra. Ça peut donner des macrocranies, des grosses têtes, des bébés qui ont des têtes un peu trop grosses. Có thể những đứa trẻ này có cái đầu to thì cái khoang dưới nhện nó có thể rộng. Ça c'est dû au fait que le liquide céphalorachidien il se réabsorbe mal dans les granulations de Pacchioni vers les sinus. Hoặc cũng có thể nó là hệ quả của cái hấp thu dịch não tủy không tốt của những cái hạt Pacchioni ở trong những cái xoang tĩnh mạch, thì nó sẽ gây ra tình trạng là rộng của cái khoang dưới nhện này. C'est souvent familial, il y a souvent le père ou la mère qui a aussi un peu une grosse tête. Thường thì cái này có tính chất gia đình. Những cái đứa trẻ mà có đầu to ấy, thì thường là bố mẹ nó cũng đầu to. Ở đây có ai đầu to? Donc vous mesurez la tête des parents, ils aiment bien. Ils n'aiment pas du tout. Alors c'est pas un hématome sous-dural parce qu'on voit bien les veines passer à l'intérieur du liquide, il n'y a pas d'effet de masse sur les veines du cortex. Khi mà thấy cái khoang dưới nhện rộng này thì cũng không nghĩ đến xuất huyết dưới màng cứng, bởi vì vẫn nhìn cái mạch máu nó tiến sát ra vùng đỏ và ra vùng màng não này, màng cứng này. D'habitude il faut rien faire, il faut pas opérer. Chúng ta không cần điều trị gì cả. Alors après on va voir les pathologies du nouveau-né. Bây giờ chúng ta tìm hiểu về những cái bệnh lý của trẻ sơ sinh. Elles sont fréquentes chez les prématurés.